giống như xưa. Tôi yêu tiếng nói cười vừa vừa, tiếng nắng mưa. Đôi khi tôi thấy nhọc nhằn muôn nơi. Thôi hãy yêu người, hãy yêu đời. Nhiều lúc chuyện trò thâu đêm, tôi thấy buồn đau quá hết. Quên đi bao ưu phiền, nghe con tim lên tiếng. Vui lên đi, ta lỡ được gì. Hôm qua tôi vui đùa, hôm nay tôi hơn nữa. Qua đi bao ngày tháng luôn u sầu, bỏ tôi nhau ai trời, thanh thang đi muôn lối. Tôi chơi vơi, tôi vui trong cuộc đời. Hôm qua tôi là trẻ, hôm nay không như thế. Tôi yêu anh ngày ấy như bây giờ, yêu vô bờ. Tôi Nguyễn Hoàng Linh. Tôi Trần Quang Minh. Chào đón quý khán giả truyền hình cả nước đang theo dõi chương trình. Chúng tôi là chiến sĩ. Quý vị khán giả thân mến, mỗi lần chúng tôi được xuất hiện tại đây thì thật sự rất vui mừng. Và đương nhiên rồi, ngày hôm nay chúng tôi cũng sẽ gửi đến quý vị khán giả truyền hình một chương trình Chúng tôi là chiến sĩ với các chiến sĩ hoàn toàn mới. Họ là những thành viên lần đầu tiên được xuất hiện trong chương trình Chúng tôi là chiến sĩ. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau cổ vũ cho các cán bộ chiến sĩ, các công nhân viên quốc phòng. Họ đến từ công ty xây dựng công trình hàng không ACC. Và đến tham dự trong chương trình ngày hôm nay của chúng tôi xin trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của các vị khách quý. Về phía Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam, chúng tôi xin trân trọng giới thiệu có sự hiện diện của Phó Cục trưởng Cục Tuyên huấn, Đại tá Nguyễn Phương Diện. Về phía Cục Chính trị Quân chủng Phòng không không quân, chúng tôi xin được trân trọng giới thiệu sự có mặt của Thượng tá Hoàng Văn Lâu, Phó trưởng Phòng Tuyên huấn. Về phía đơn vị trực tiếp tham gia ghi hình, Công ty xây dựng công trình hàng không ACC Quân chủng Phòng không không quân, chúng tôi xin được vinh dự chào đón sự có mặt của Bí thư Đảng ủy, Phó Tổng giám đốc Công ty xây dựng công trình hàng không ACC, Đại tá Nguyễn Quốc Bình. Phó Tổng giám đốc Công ty xây dựng công trình hàng không ACC, Đại tá Lê Hồng Thịnh. Chủ nhiệm chính trị Công ty xây dựng công trình hàng không ACC, Thượng tá Nguyễn Khắc Thuận. Chủ tịch Công đoàn Công ty, Thượng tá Nguyễn Bá Hoạch. Còn bây giờ thì hãy cùng chúng tôi bắt đầu chương trình Chúng tôi là chiến sĩ tuần này, một phóng sự giới thiệu để quý vị khán giả truyền hình có được cái nhìn rõ hơn về các cán bộ, các chiến sĩ, các công nhân viên quốc phòng đến với chúng ta từ Công ty xây dựng công trình hàng không ACC thuộc Quân chủng Phòng không không quân. Công ty xây dựng công trình hàng không ACC thuộc Quân chủng Phòng không không quân được thành lập ngày 6 tháng 11 năm 1990, là doanh nghiệp kinh tế quốc phòng, nhiệm vụ chủ yếu là thi công xây dựng các công trình quốc phòng, công trình hàng không và kinh doanh một số dịch vụ khác. Khi mới thành lập, công ty gặp nhiều khó khăn về cả lực lượng con người và cơ sở vật chất. Bằng sự cố gắng nỗ lực vượt bậc, với tinh thần dám nghĩ, dám làm, mạnh dạn đầu tư, đi trước đón đầu, áp dụng công nghệ tiên tiến, chủ động tìm kiếm thị trường, phát huy tính năng động, sáng tạo của mọi thành viên, tổ chức kinh doanh đúng pháp luật, tốc độ tăng trưởng cao, bảo toàn và tích lũy vốn nhanh. Vì vậy, công ty đã trưởng thành nhanh chóng, từ một công ty chuyên ngành nay đã trở thành công ty mẹ, đa dạng ngành nghề. Với lực lượng con người và phương tiện kỹ thuật của công ty hiện nay có thể cùng một lúc đảm nhiệm thi công nhiều công trình lớn trên mọi điều kiện, địa hình khác nhau. Là doanh nghiệp kinh tế quốc phòng, có lực lượng gồm sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, công nhân viên chức quốc phòng và hợp đồng lao động. Trong đó lực lượng sĩ quan, quân nhân chuyên nghiệp, công nhân viên chức quốc phòng được đào tạo cơ bản trong các trường trong và ngoài quân đội. Lực lượng lao động hợp đồng được tuyển chọn sinh viên tốt nghiệp từ các trường đại học, cao đẳng, các chuyên ngành, có đủ điều kiện về năng lực, phẩm chất chính trị, đáp ứng hoàn thành nhiệm vụ trong mọi điều kiện. Trong thi công các công trình hàng không, khó khăn nhất là các công trình ngoài biển đảo như Côn Đảo, Phú Quốc.
Đặc biệt là công trình sân bay Trường Sa. Đây là công trình có tính đặc thù, cự ly xa đất liền gần 600 km, thời tiết khí hậu khắc nghiệt, nền móng hạ tầng trên bãi san hô, toàn bộ phương tiện kỹ thuật, vật tư nguyên liệu, kể cả nước để trộn bê tông đều phải chuyển ra từ đất liền. Trước sự cạnh tranh gay gắt của cơ chế thị trường, công ty luôn xác định đảm bảo đủ việc làm và không ngừng nâng cao thu nhập cho người lao động. Trong quá trình sản xuất thì đã thực hiện vận dụng sáng tạo các cái sáng kiến cải tiến kỹ thuật ở khắp các cái đơn vị, các thành viên của công ty. Có nhiều cái sáng kiến cải tiến kỹ thuật nó mang lại hiệu quả kinh tế cao. Những cái gì thật không sự cần thiết trong tình hình hiện nay, trong quá trình thực hiện cái nghị quyết 11 của chính phủ thì chúng tôi cắt giảm bớt những cái chi tiêu không cần thiết và tập trung cho việc là đầu tư có chiều sâu, trang thiết bị máy móc, rồi là con người được đào tạo để làm sao nâng cao được chất lượng, hiệu quả của các cái sản phẩm. Vì ACC luôn lấy chất lượng công trình là cái mục tiêu tồn tại và phát triển của mình. Công ty xây dựng công trình hàng không ACC đã phát huy được trí tuệ tập thể, chất xám của những kỹ sư, thợ lành nghề. Việc ứng dụng thành công với công nghệ mới đã không chỉ tạo ra bứt phá năng suất lao động, chất lượng sản phẩm mà còn khẳng định thương hiệu và vị thế trên thị trường xây dựng. Đặc biệt, mỗi cán bộ công nhân nơi đây đã thể hiện trách nhiệm chính trị cao và sự tận tâm đến công việc. Bằng sự nỗ lực phấn đấu liên tục trưởng thành lớn mạnh qua các công trình, công ty xây dựng công trình hàng không ACC sau hơn 20 năm xây dựng và trưởng thành, công ty đã được nhà nước tặng thưởng nhiều phần thưởng cao quý. Liên tục 14 năm liền được Bộ Xây dựng tặng cờ đơn vị đạt chất lượng cao, công trình sản phẩm xây dựng Việt Nam. Công ty xây dựng công trình hàng không ACC đã rất vinh dự được góp phần xây dựng nên những công trình, những sân bay được băng to đẹp, ngang tầm thời đại. Chào mừng quý vị và các bạn đến với phần chơi Chiến sĩ và những người bạn tại công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên xây dựng công trình hàng không ACC. Ngay sau đây hãy cùng tôi làm quen với đội đầu tiên. Tôi là đại diện của nhóm tầm cao. Ý nghĩa trong tên gọi của chúng tôi có nghĩa là tất cả những con đường mà chúng tôi đã xây dựng không chỉ bằng bê tông và cốt thép thông thường mà chúng tôi còn có tham vọng để xây dựng nên những tầm cao mới và những đường bay mới. Chúng tôi muốn đóng góp công sức của mình để xây nên những nền tảng và những tầm cao mới. Thông điệp mà chúng tôi muốn gửi tới các bạn đó là tự tin để vươn tới tầm cao. Tôi Hồng Phúc thay mặt cho đội sóng sắt xin gửi lời chào đến quý vị khán giả đang theo dõi chương trình Chúng tôi là Chiến sĩ. Chắc hẳn quý vị và các bạn đang thắc mắc rằng tại sao chúng tôi lại có tên là sóng sắt. Và đây chúng tôi xin giải thích ngay bây giờ. Với bàn tay của người thợ, sắt nào cũng có thể uốn lượn theo yêu cầu của thiết kế để xây dựng nên những công trình. Hãy cổ vũ cho chúng tôi, đội sóng sắt. Chúng ta đang có mặt tại công trình xây dựng sân bay, nhà ga hành khách T2, nơi máy bay đến và đi của cảng hàng không quốc tế Nội Bài. Và đây là phần kết cấu bề mặt sân đỗ máy bay. Phía sau lưng chúng ta là phần lắp dựng cốp pha và tấm lưới thép để có thể đổ được bê tông xi măng chuyên dụng. Đây là sản phẩm cuối cùng của một dây chuyền sản xuất công nghệ hiện đại và phải có được những tấm bê tông chắc khỏe như thế này để kết nối lại với nhau, tạo ra những giải bay, những đường băng, những sân đỗ chất lượng cao, góp phần mang lại những chuyến bay an toàn. Và thử thách dành cho hai đội chơi ngày hôm nay là phần thi lắp đặt thanh cốt thép truyền lực của đường bay. Đây cũng chính là một công đoạn trong quy trình xây dựng sân bay. Nhiệm vụ của các đội chơi là phải nhanh chóng mang thanh truyền lực và dây buộc thép lên giá đỡ. Yêu cầu khoảng cách giữa các thanh truyền lực phải là 30 cm và trên mỗi thanh truyền lực phải có 4 mối nối bằng dây buộc bằng thép. Các mối nối yêu cầu phải thẳng hàng. Các mối buộc trên cùng một thanh thì phải so le với nhau để đảm bảo độ chắc chắn và đúng kỹ thuật. Và trong khoảng thời gian 3 phút, đội nào thực hiện được nhiều thanh truyền lực với tên giá đỡ với đủ số mối nối đã quy định hơn thì đội đó sẽ là đội giành chiến thắng.
hai thanh truyền lực đều rất chắc chắn quý vị và các bạn ạ. Và chúng ta hãy cùng thử kiểm tra xem là trong khoảng thời gian thi đấu 3 phút thì thành tích của đội tầm cao như thế nào. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Vâng, 12 thanh truyền lực là thành tích của đội tầm cao. Tuy nhiên với phần chơi này thì chúng ta còn có những yêu cầu về kỹ thuật rất khắt khe nữa. Với thanh truyền lực cuối cùng, thanh truyền lực thứ 12 của các bạn thì như tôi thấy đây mới chỉ có 2 mối nối, do vậy thanh này sẽ không được tính. Vì vậy, thành tích của các bạn được ghi nhận sẽ là 11 thanh truyền lực và 46 mối buộc. Xin chúc mừng các bạn. Và chúng ta hãy cùng thử chờ đợi xem là thành tích của đội sóng sắt có vượt qua được thành tích mà đội tầm cao đã ghi được hay không nhé. Nối thì đều cũng rất là chắc chắn. Và đây cũng chính là thành tích mà đội sóng sắt đã đạt được. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tuy nhiên như tôi đã nhận thấy ở đây thì thanh cuối cùng này mới chỉ có 3 mối nối. Và như vậy thanh truyền lực cuối cùng sẽ không được tính là kết quả vào thành tích của đội sóng sắt. Và như vậy đội sóng sắt đã có kết quả cuối cùng là 10 thanh truyền lực hoàn chỉnh với tổng cộng 43 mối buộc. Xin chúc mừng các bạn. Với thành tích hai đội đã có được sau 2 phần chơi, chúng ta có thể biết được phần thắng đã thuộc về đội nào. Và như vậy giải nhì của phần chơi hôm nay đã thuộc về đội sóng sắt. Xin chúc mừng các bạn. Và như vậy giải nhất đã thuộc về đội tầm cao. Các bạn đã rất xuất sắc. Xin chúc mừng. Hôm nay quả thật là một ngày vô cùng thú vị đối với Hồng Phúc, bởi vì Phúc đã được tham gia vào trò chơi thi công lắp đặt thanh cốt thép truyền lực của Đường Băng. Tuy nhiên, với sự giúp đỡ vô cùng đắc lực của hai thành viên còn lại trong đội sóng sắt, thì công việc đòi hỏi kỹ thuật cao và rất khó này đã không làm khó được Hồng Phúc đâu, bởi vì Hồng Phúc nghĩ rằng Phúc đã chiến thắng được chính mình và hoàn thành nhiệm vụ được giao. Qua ngày hôm nay thì Hồng Phúc cũng hiểu được hơn tính chất công việc của người chiến sĩ trên mặt trận xây dựng. Mặc dù đây là những công việc khá khó khăn, nhưng nếu có một cơ hội lần nữa thì Trang mong muốn được quay trở lại và tham gia cùng với các chiến sĩ trên mặt trận xây dựng. Chào mừng quý vị và các bạn đến với phần chơi tiếp theo trong chương trình ngày hôm nay. Đó chính là phần nụ cười chiến sĩ. Và món quà nụ cười ngày hôm nay chúng ta được đón nhận từ phía công ty xây dựng công trình hàng không ACC thuộc Quân chủng Phòng không Không quân. Đó chính là phần biểu diễn mang tên gọi Ngẫu hứng công trình. Xin mời quý vị cùng đón xem.
Hopping out them things with the fresh cuts, fresh watch right, nice bright, finna do the rest up. This, that, and up, when Swiss and the gunners connect up. Big homie president, y'all can hang the rest up. Still on the block, as artists we get the less cut. Bell money to the side, just in case I mess up. Y'all can even ride and roll over and get left up. Catch up, never that. This team never slack, you rather that, ahead of that. Don't know what homie better than we do it. How we do it is that Rockefeller music, gotta move and we gon' do it long as we keep improving. It's time to set it off, it's time to set it off, it's time to set it off, it's time to set it off. Shake that. Every day I'm shuffling. Shuffling, shuffling. Thưa quý vị khán giả, ngay bây giờ để tiếp nối chương trình chúng tôi là chiến sĩ tuần này với các cán bộ chiến sĩ, các công nhân viên đến với chúng ta từ công ty xây dựng công trình hàng không ACC thuộc Quân chủng Phòng không Không quân sẽ là món quà nghệ thuật mà ngày hôm nay các cán bộ công nhân viên của công ty đã dày công luyện tập và gửi tới quý vị khán giả truyền hình. Vâng, kính thưa quý vị và các bạn, mang trong mình trí tuệ, tài năng làm đẹp giàu cho Tổ quốc quê hương. Đó chính là một câu hát trong ca khúc Chúng tôi là ACC, một sáng tác của nhạc sĩ Thuận Yến với phần biên đạo của Bá Hoạch và Thu Hà. Xin mời quý vị và các bạn chúng ta sẽ cùng theo dõi. ACC, một tâm hồn rất trẻ. ACC, một tình yêu mới mẻ là Quân chủng Phòng không Không quân, người chiến sĩ quân đội nhân dân. ACC, một công ty mới mẻ đã làm nên bao công trình nguy nga, thiết kế sân bay, làm đường băng, xây nhà. Nơi nào cần có chúng tôi ở đó, chiếc áo xanh đã bạc màu sương gió, vượt thời gian chẳng quản ngày đêm, trải niềm vui theo bánh xe làng. Tổ quốc gọi tiến lên phía trước, mang tâm hồn trí tuệ Việt Nam, mang trong mình truyền thống vẻ vang, làm đẹp giàu cho đất nước quê hương. ACC, một tâm hồn rất trẻ. ACC, một tình yêu mới mẻ là Quân chủng Phòng không Không quân, người chiến sĩ quân đội nhân dân. ACC, một công ty mới mẻ đã làm nên các công trình nguy nga, thiết kế sân bay, làm đường băng, xây nhà. Nơi nào cần có chúng tôi ở đó, chiếc áo xanh đã bạc màu sương gió, vượt thời gian chẳng quản ngày đêm, trải niềm vui theo bánh xe làng. Tổ quốc gọi tiến lên phía trước, mang tâm hồn trí tuệ Việt Nam, mang trong mình truyền thống vẻ vang, làm đẹp giàu cho đất nước quê hương. ACC, một tâm hồn rất trẻ. ACC, một tình yêu mới mẻ là Quân chủng Phòng không Không quân, người chiến sĩ quân đội nhân dân. ACC, một công ty mới mẻ đã làm nên các công trình nguy nga, thiết kế sân bay, làm đường băng, xây nhà. Nơi nào cần có chúng tôi ở đó, chiếc áo xanh đã bạc màu sương gió, vượt thời gian chẳng quản ngày đêm, trải niềm vui theo bánh xe làng. Tổ quốc
Chào đón quý vị và các bạn đến với phần chơi tiếp theo trong chương trình ngày hôm nay. Đó chính là phần Tình yêu chiến sĩ. Chúng tôi có mời đến tham gia vào phần chơi này 3 chiến sĩ rất to cao, rất đẹp trai. Họ đến từ Lữ đoàn 114 Bộ Tổng tham mưu. Và bây giờ chúng ta sẽ chào đón những nhân vật chính sẽ tham gia vào phần Tình yêu chiến sĩ tuần này. 3 nữ chiến sĩ sẽ đại diện cho công ty xây dựng công trình hàng không ACC Quân chủng Phòng không Không quân. Cô gái số 1 tên là Quách Thị Thanh Hương, sinh năm 1989, là một cô gái nhí nhảnh yêu đời, có làn da mịn màng và cũng là một nữ chiến sĩ cá tính, bản lĩnh, năng động, muốn được làm quen với các chàng trai dũng cảm, vui tính, có làn da đen bánh mật và ga lăng với bạn gái. Cô gái số 2 họ có tên Đặng Hải Vân, là một cô gái tự tin, hay nói hay cười, luôn hòa đồng với mọi người. Trong công việc, cô gái số 2 là một nữ chiến sĩ mạnh mẽ, quyết đoán và nhanh nhẹn, muốn làm quen với các chàng trai vô tư, yêu đời và chân thành trong tình yêu. Cô gái số 3 tên là Nguyễn Thị Hiên, sinh năm 1987, là một cô gái hiền lành, dễ mến, vui vẻ trong công việc. Đây là một nữ chiến sĩ luôn kiên định, giữ vững bản lĩnh của mình trong mọi trường hợp và luôn yêu đời, muốn được làm quen với các chàng trai yêu thể thao, nhanh nhẹn, có bản lĩnh chính trị vững vàng. Xin mời các chiến sĩ hãy giúp chúng tôi đón các cô gái lên sân khấu. Luật chơi trong phần Tình yêu chiến sĩ như sau. Chúng tôi sẽ phát những nửa trái tim tới cho các chàng trai và các cô gái một cách ngẫu nhiên. Họ sẽ ghép lại để tìm ra những cặp đôi tham gia vào thử thách. Và thử thách trong phần Tình yêu chiến sĩ tuần này đó là chương trình sẽ đưa những cụm từ cho các nữ chiến sĩ. Mỗi cặp đôi sẽ có 5 cụm từ. Và việc của các nữ chiến sĩ đó là bằng ngôn ngữ hình thể, không được nói một lời nào cả, phải diễn tả làm sao để cho nam chiến sĩ hiểu đó là cụm từ gì và đọc lại đúng cụm từ của chương trình. Cặp đôi nào diễn tả được nhiều cụm từ và chính xác nhất trong khoảng thời gian ngắn nhất sẽ là cặp chiến thắng với 2 chiếc điện thoại đến từ nhà tài trợ Tập đoàn Viễn thông Quân đội Viettel. Và xin lưu ý là những cụm từ của chúng ta sẽ xoay quanh chủ đề chiến sĩ và tình yêu. Bây giờ thì chúng tôi xin phép sẽ gửi những nửa trái tim tới cho các chiến sĩ để chúng ta tìm ra những cặp đôi tham gia vào thử thách tình yêu. Và bây giờ xin mời các bạn hãy lựa chọn những nửa trái tim còn lại của các bạn đang ở đâu để chúng ta sẽ tìm ra một cặp để chơi vào phần chơi này. Xin mời các bạn. Xin mời các bạn ạ. Chúng ta sẽ cùng thống nhất với nhau là cặp đứng gần tôi nhất là cặp chơi số 1, cặp số 2 và gần bạn Hoàng Linh là cặp chơi số 3 để chúng ta tham gia vào phần chơi này. Hiện nay thì trong tay tôi là 3 bộ đề dành cho 3 cặp đôi này. Bây giờ thì tôi sẽ chọn ngẫu nhiên ra một bộ đề và chúng ta sẽ cùng đến với phần thể hiện của cặp đôi đầu tiên. Và có lẽ là để khách quan nhất đúng không ạ? Thì những người dẫn chương trình sẽ để cho các cô gái bốc thăm tự rút đề. Bạn sẽ xem đề bài dành cho cặp đôi của bạn. Và hãy cố gắng làm sao diễn tả để cho anh ấy gọi được đúng ra cụm từ mà chương trình đưa ra. 3, 2, 1, bắt đầu. Ăn hưng. Một đáp án chính xác. Chúc mừng. Con thỏ. Chưa chính xác. Bắt lửa. Chưa Không chính xác. Áo dài. Không chính xác. Áo 3 giây. Không chính xác. Cố lên, gần đúng rồi. Gần đúng rồi ạ. Chắc chắn là áo, có điều là áo gì mà thôi. Bỏ qua. Đu võng. Gần đúng, chưa chính xác đâu, bạn hãy cố gắng lên. Chúng ta chỉ có 3 phút thôi mà bây giờ các bạn đã dùng hết 1 phút 55 giây rồi. Hãy quay trở lại những gì mà các bạn đã bỏ qua. Thổi bụi. Thổi bụi. Chính xác. Tình yêu thì không có bụi. Chúng ta chỉ còn lại 10 giây thôi ạ. Các bạn đếm cùng tôi nào. 5. Thật chưa lên, bạn 4, hãy đừng để cho bạn gái của chúng ta 2, 1. Hết thời gian. Thật tiếc là trong 5 từ mà chúng tôi đưa cho bạn gái thì chàng trai này chỉ đoán chúng có 1 từ thôi. Nào, cụm từ đầu tiên mà bạn trai đã đoán được. Bạn làm lại cái động tác cụm từ thứ 5 ạ. Nó là gì ạ? Vâng, đây là xích đu. Cụm từ số 4 bạn làm như nào ạ? Mà chàng trai này nói là áo dài, sau đó thì đoán là áo 3 giây. Nhưng thưa với bạn, đây là áo lót chiến sĩ. Tiếp theo ạ. Vâng, bạn gái đang muốn nói với bạn rằng là đang châm lửa đốt vào cái gì? Nến bạn ạ.
Có một từ mà bạn rất khó có thể diễn tả mà bạn trai nên đoán là con thỏ. Thì thưa với bạn, nó gần giống, nó cũng là con nhưng mà lần này là gấu bông. Như vậy là với cặp đầu tiên họ đã có được một đáp án là thắt lưng là chính xác này. Duy nhất một đáp án. Chúc mừng các bạn với một đáp án chính xác của chương trình. Thời gian 3 phút dành cho cặp số 2. 3, 2, 1, bắt đầu. Trái tim ạ. Chính xác. Chúc mừng các bạn. Khăn ạ, khăn. Gần đúng rồi. Gần đúng. Không chính xác. Khăn gì? Bỏ qua. Bỏ qua. Bắn súng. Không đúng. Bóp cò. Không đúng. Bỏ qua. Bỏ qua rồi ạ. Múa. Không đúng. Máy bay. Chính xác. Bây giờ bạn hãy quay lại những gì mà chàng trai đã bỏ qua. Bỏ qua, bỏ qua. Hoa. Hoa gì? Gần đúng. Hoa hồng. Chính xác. Bắn súng ngắn. Gần đúng. Gần đúng rồi. Cố lên. Súng ngắn. Chính xác. Khăn quàng. Chính xác. Như vậy là chàng trai này đã đưa ra đầy đủ cả 5 đáp án trong khoảng thời gian mà chương trình quy định. Đó chính là trái tim, khăn quàng, hoa hồng, súng ngắn và máy bay. Chúc mừng bạn với 5 đáp án và thành tích là 2 phút 30 giây. Tạm thời các bạn đang vượt qua cặp số 1. Chúc mừng các bạn. Thời gian dành cho cặp số 3. 3, 2, 1, bắt đầu. Hôn. Hôn mưa xa. Không chính xác. Bỏ qua. Thư tình. Chính Chính xác. xác. Ngồi xuống. Không đúng. Bỏ qua. Tập tạ. Gần đúng. Tạ. Chính xác. Bây giờ bạn hãy quay lại những gì mà chàng trai đã bỏ qua. Môi hôn. Gần đúng. Đơn giản hơn người ta gọi là gì? Hôn. Chưa chính xác. Gần đúng. Trái tim. Ngồi cạnh. Không chính xác. Chỉ còn Ngồi lại ghế. 1 phút. Chỉ Ghế còn lại gì? 1 phút. Ghế đá. Chính xác. Bạn chỉ còn lại 20 giây thôi. Hôn nhau. Không đúng. Người ta Năm, được gọi là gì? 4, 3, 3, 2, 1. 1. Hết Hết thời giờ. gian. Các bạn có hay hôn không? Thưa chị là tôi Có. là vẫn chưa có cơ hội. Chưa hôn bao giờ. Tôi nghĩ rằng bạn Hoàng Linh có muốn thử sức ở phần này với một trong Bây những giờ đáp còn lại án gì đúng không mà ạ? bây giờ chúng ta còn lại Tạ là xong rồi đúng không ạ? đừng đọc vâng. Không, tôi nhớ. Tạ là xong rồi Rồi này. ạ, ghế đá rồi, thư Ghế tình đá rồi, rồi. bây giờ chỉ còn lại hai cái Chỉ này. còn 2 cái này. Chúng ta sẽ đến với cả phần mô tả của bạn Hoàng Linh. 2, 3, thời gian bắt đầu. Nụ hôn. Chính xác. Tiếp theo nào. Tiếp theo khó quá. Rồi ạ, tôi sẽ cố gắng. Cái này tôi mô tả. Từ này cực kỳ khó. Nhưng mà tôi hy vọng tôi sẽ mô tả được cho bạn. Ăn no. Ăn no. Không phải. Lương khô. Không đúng. Sô-cô-la. Rất chính xác. Nếu mà ghép từ dưới lên trên thì chúng ta có thể nói như thế này. Tình yêu của chúng ta được rất là đẹp. Đầu tiên là bắt đầu bằng những bức thư tình. Sau đó thì có thể là hẹn hò đến ghế đá, ăn sô-cô-la tặng cho nhau, hôn và cuối cùng kết quả của tình yêu thì là ăn tạ.
Tập tạ để có sức khỏe để yêu nhau nhiều hơn đúng không ạ? Nói tóm lại là với cặp đôi số 3 thì họ đã chính xác được ở 3 đáp án. Xin chúc mừng các bạn. Chương trình xin gửi tặng các bạn những món quà kỷ niệm. Chúc các bạn vui vẻ và thật hạnh phúc. Và phần quà đến từ nhà tài trợ dành cho cặp chiến thắng. Xin gửi các bạn. Chúc các bạn thật nhiều niềm vui trong cuộc sống. Cảm ơn các bạn. Vậy là sau gần 50 năm, ông Loan Thế Linh, một trong 4 người còn lại của tổ bay trên chiếc An 2 với số hiệu 670, đã phải hạ cánh bắt buộc xuống bờ biển xã Quảng Vinh, huyện Quảng Xương, Thanh Hóa mới có dịp trở lại nơi này. Những người đã chứng kiến sự kiện hôm đó có ông Lê Quang Nhiều, nguyên chủ tịch xã Quảng Vinh. Thời gian đã lùi xa, đã xóa nhòa đi nhiều thứ, nhưng những ký ức của ông Linh về trận đánh đặc biệt của không quân Việt Nam vào đêm ngày 7 tháng 3 năm 1966 đã tiêu diệt một tàu biệt kích của địch ngoài khơi vùng biển Thanh Hóa. Người dẫn chúng tôi về lại xã Quảng Vinh là ông Nguyễn Hồng Sơn, Phó Giám đốc Đài Phát thanh Truyền hình Thanh Hóa. Ông Sơn cũng rất tâm đắc với câu chuyện này. Trong chuyến trở lại xã Quảng Vinh, ông Linh không quên mang theo tấm hình của tổ bay 4 người được chụp trên chiếc máy bay An 2, là loại máy bay vận tải nhưng được ta trang bị thêm rocket để chiến đấu. Hiện giờ, chiếc máy bay này đang được lưu giữ tại Bảo tàng Hàng không Việt Nam 196 Nguyễn Sơn, Gia Lâm, Hà Nội. Sau chiến công đó, tổ bay đã được tặng huy hiệu Bác Hồ và đã được báo Quân đội Nhân dân đưa tin. Nghe tin có người trên chiếc máy bay ngày ấy trở lại, những người dân đã chứng kiến và tham gia cứu hộ máy bay hạ cánh bên bờ biển quê mình đã kéo đến nhà ông Nhiều. Cuộc gặp gỡ giản dị nhưng cũng thật đỗi tự hào của một cựu chiến binh không quân Việt Nam can trường với những người dân Thanh Hóa kiên cường, dũng cảm trong những năm kháng chiến chống đế quốc xâm lược, bảo vệ Tổ quốc, thống nhất nước nhà. Ông Văn Đình Lấy năm nay đã 93 tuổi, song ông vẫn còn minh mẫn để đi cùng chúng tôi ra nơi máy bay phải hạ cánh năm nào. Đã gần nửa thế kỷ trôi qua, cuộc sống và cảnh vật đã đổi thay nhiều, song ký ức và tình cảm của người dân nơi đây vẫn không hề phai. Mọi người hồ hởi kể lại từng chi tiết câu chuyện mà ngỡ như mới xảy ra hôm qua. Để chiến thắng kẻ thù quân xâm lược của Quân đội Nhân dân Việt Nam anh hùng, luôn có sự chở che, thương yêu đùm bọc của nhân dân mọi lúc mọi nơi. Lúc bây giờ là nghe tiếng máy bay ở ngoài kia bay vào, đèn tín hiệu thì bắn lên mấy phát tín hiệu nhưng mà trên đài không phát hiện ra. Mà bay vào ngoài trong này thì bắt đầu là bay tè xuống này. Nước cũng định bắn vì trên kia bắn rồi thì bây giờ như thế là mình như là cũng không biết gì cả. Trên máy bay xuống đâu chú dòm lên. Chúng tôi mới ôm lấy nhau mà ôm lấy các anh coi như là vì lúc đó là rất là bồi hồi xúc động. Lúc đó thì là cái đơn vị cái tủ độ ông Dũng này là gác. Khi mà các anh phát hiện nó máy bay thì coi như là anh phải báo cáo. Tôi với cái đồng chí Tài là chồng bà này là trực chiến rồi. Thì coi về báo cáo thì bảo là như thế là máy bay của ta thì thế là hạ cánh xuống chỗ bãi biển chỗ nọ chỗ kia. Thì như thế là tôi và đồng chí Tài trực tiếp ra ngay. Một đồng chí là coi như bị thương ở trán rồi này, là đang còn chảy máu. Thì như thế là chúng tôi kịp thời là cho người là băng được chiến ra. Sau là coi như là huy động cái lực lượng dân quân đó là đẩy chiếc máy bay từ lượng nước lên cồn này, vừa là đốn cây để mà ngụy trang. Huy động tất cả chị em toàn dân, coi như ai cũng là có một cái trách nhiệm chặt cây này khi đem ra để mà chia. Ngày hôm sau là cái bộ phận là kỹ thuật vào sửa chữa đó, thì coi như là sáng là chúng tôi hội ý là với các anh đó là hiện nay là bãi biển cát máy bay không thể lên được. Thế các anh nó bảo là như thế là bây giờ chỉ có cái là các đồng chí đặt vấn đề với địa phương làm sao ta huy động được cái lực lượng một số ván của nhân dân là ta ra làm đường băng để cho máy bay cất cánh. Còn cán bộ đây rồi cũng lại huy động bán toàn thôn đi, Văn Hậu, Văn Tốt cả.
cửa 30 cửa phải vác ra, huy động anh em vác ra cả đi. Cái đường băng mình làm nó dài bao nhiêu mét ạ? Dài thì dài lúc trời chỉ đi hơn 100 mét thì mà xa lắm. Đây xuống đây phát ngại trời, nhưng mà tôi xuống cái chỗ nữa là phát ngại. Vâng. Như thế phải nói là huy động rất nhiều ván đúng không ạ? Vâng, huy động nhiều ván lắm. Sống đến nay phải gặp các đồng chí thì là tôi thấy phấn khởi. Ngày 8 tháng 3 năm 66 thì chúng tôi được lệnh, tức là bay ra biển để đánh tàu biệt kích Mỹ, thì máy bay chúng tôi bị thương. Đồng chí Cẩn lái chính bị thương, thành thử ra chúng tôi phải hạ cánh bắt buộc. Đồng chí Cẩn, đồng chí Tâm, đồng chí Tiêu và trong đó có tôi. Mà hiện nay còn mỗi mình tôi thôi. Các anh đã hoàn thành nhiệm vụ một cách vẻ vang, và anh Phan Như Cẩn lái chính đã được truy tặng anh hùng lực lượng vũ trang của Quân đội Nhân dân Việt Nam. Thay mặt các anh với cái linh hồn của các anh hôm nay về với cái xã Quảng Vinh, huyện Quảng Xương, Thanh Hóa, cảm ơn nhân dân, cảm ơn tất cả bà con, rồi thì là du kích, rồi thì Ủy ban Nhân dân đã giúp đỡ cho chúng tôi hoàn thành nhiệm vụ. Trời xanh chim hót hoa đưa hương, với cả tình ca nâng bước ta lên đường. Như ngày qua em ở hậu phương, như ngày qua anh nơi chiến trường, đã hẹn cùng nhau thế giữ lấy quê hương, cho ngày hôm nay vai xanh vai trên công trường. Xây những nhà máy, ta xây những công trình, trời xanh vườn ống khói xuân sang khắp nơi nơi. Xua tan những nghèo đói, xua tan những lầm than, mẹ cha vẫn ước mơ, ngàn đời vẫn ước mơ. Dù nắng mưa vẫn bền chí, gió sương vẫn vững lòng, tình yêu đang rẽ sóng đi tô khắp non sông. Trái tim mãi hồng tươi, đẹp thầy mình lứa đôi, quê hương mến yêu. Nào đi ta đi lên, dựng xây quê hương ta, bừng sáng. Đẹp trong muôn câu ca. Phát động cuộc thi Nhật ký chiến sĩ. Đơn vị tổ chức: Cục Tuyên huấn Tổng cục Chính trị Quân đội Nhân dân Việt Nam phối hợp cùng Ban Thể thao Giải trí và Thông tin Kinh tế Đài Truyền hình Việt Nam. Nội dung: Nhật ký chiến sĩ không chỉ giới hạn những câu chuyện của những chiến sĩ trẻ đang phục vụ trong Quân đội Nhân dân Việt Nam, mà cả những câu chuyện của các cựu chiến binh, thanh niên xung phong kể về tình đồng chí, đồng đội, tình quân dân, những kỷ vật của những người lính, những trang nhật ký trong chiến đấu hay những câu chuyện chất chứa tình cảm và đậm tính nhân văn. Đối tượng để tham gia: tất cả các đối tượng đều có thể tham dự. Những thông tin tối thiểu cần có tên tuổi nhân vật trong truyện, địa chỉ liên lạc rõ nhất có thể, chi tiết nội dung câu chuyện, quy định gửi bài dự thi, bài viết không quá 2.000 từ, hình thức và nội dung cô đọng chân thực. Người gửi bài dự thi ghi rõ tên, địa chỉ, số điện thoại và thư điện tử nếu có. Các nhân vật đề cập phải là nhân vật có thật, ghi rõ số điện thoại, địa chỉ để ban tổ chức liên lạc mời thực hiện câu chuyện. Mục đích tổ chức: phát động gửi ý tưởng từ những câu chuyện có thật để truyền tải thành nội dung phát sóng trên VTV3 và in thành sách do Nhà xuất bản Quân đội phát hành. Tiêu chí chấm giải: các bài đoạt giải sẽ do ban tổ chức thẩm định dựa trên cơ sở nội dung câu chuyện và nhân vật có thật. Các giải thưởng của cuộc thi: một giải nhất trị giá 15 triệu đồng, 2 giải nhì mỗi giải trị giá 5 triệu đồng, 3 giải ba mỗi giải trị giá 3 triệu đồng, cùng với 46 giải khuyến khích mỗi giải trị giá 1 triệu đồng.
Thời gian nhận bài dự thi từ 20 tháng 3 năm 2012 đến 30 tháng 5 năm 2012. Nơi nhận bài dự thi chương trình Chúng tôi là chiến sĩ, phòng trò chơi và gặp gỡ trên truyền hình 1, Ban thể thao giải trí và thông tin kinh tế, Đài truyền hình Việt Nam 43 Nguyễn Chí Thành, Hà Nội. Ngay bây giờ xin mời quý vị khán giả truyền hình chúng ta gặp gỡ lại các cán bộ và chiến sĩ đã tham gia với chúng ta trong chương trình ngày hôm nay và lắng nghe danh hiệu giải thưởng dành cho đơn vị. Vâng, giải thưởng dành cho công ty xây dựng công trình hàng không ACC Quân chủng Phòng không Không quân ngày hôm nay trị giá 30 triệu đồng. Bên cạnh đó các đồng chí còn nhận được kỷ niệm chương của chương trình Chúng tôi là chiến sĩ và một chiếc đồng hồ có gắn logo của chương trình. Xin chúc mừng các bạn. Xin chúc mừng. Xin chào các bạn. Thưa quý vị khán giả, gần 1 tiếng đồng hồ với các cán bộ chiến sĩ, các công nhân viên quốc phòng của công ty xây dựng công trình hàng không ACC Quân chủng Phòng không Không quân trôi qua thật là nhanh. Chúng tôi, nhóm thực hiện chương trình Chúng tôi là chiến sĩ, xin được gửi những lời cảm ơn chân thành nhất tới ban lãnh đạo của công ty cũng như tập thể cán bộ chiến sĩ đã giúp đỡ chúng tôi thực hiện xuất sắc chương trình này. Và với quý vị khán giả truyền hình, trước khi chia tay với quý vị trong chương trình, chúng tôi xin gửi những lời cảm ơn chân thành và sâu sắc đến tất cả quý vị đã luôn ủng hộ cho chương trình của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại. Hãy vui cùng những người lính trẻ rất yêu đời và luôn mơ ước được giữ trong tim mình những tháng năm đồng đội bên nhau. Đời lính có khi thật nhớ nhà, nhờ gió đem lời yêu thương gửi tới nơi quê nhà, nên có những vì sao đợi mong. Đời lính lá cây đàn tơ